Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Như các bạn đã biết, trong tập gần nhất của Tiên Nghịch, Vương Lâm đã đánh bại Hùng Điệp, nhưng sau đó vừa rời khỏi Chu Tước Quốc lại bị hai gã anh biến kỳ của Tuyết Vực Quốc và Cự Ma tộc vây công dẫn tới trọng thương. Sau đó, mặc dù Tôn Thục Thái tới cứu được Vương Lâm thoát khỏi hai tên kia, thế nhưng lão lại dùng phong ấn của mình phá vỡ nguyên thần Vương Lâm, khiến anh ấy không thể hấp thu được linh lực. Cũng vì vậy, Vương Lâm chẳng khác gì người phàm nữa, vừa trọng thương vừa mất hết linh lực, Vương Lâm cứ thế như một phế nhân. Rất may, anh ấy được một vị trung niên hái thuốc bắt gặp và cứu về. Tuy nhiên, vì vết thương nặng, thậm chí anh ấy còn chẳng đi đứng một cách bình thường được. Chẳng những vậy, Vương Lâm còn bị đứa bé con của vị trung niên kia miệt thị. Cũng vì thế, anh ấy đã quyết định rời đi. Thế nhưng đi chẳng được bao lâu, Vương Lâm đã gặp một đám thổ phỉ và bị chúng bắt đi. Sau đó, bọn chúng liền tẩn cho anh ấy một trận. Đến khi Vương Lâm ngất đi, bọn chúng liền rắc độc lên người anh ấy và ném sang một con đường để đạp bẫy một đoàn xe áp tải lương thực sắp tới gần. Và quả nhiên, kế hoạch của bọn chúng cũng thành công mỹ mãn. Khi độc tố từ người Vương Lâm tỏa ra, toàn bộ đoàn người áp tải lương thực kia đều bỏ mạng. Còn Vương Lâm, sau lần đó, anh ấy liền bị bọn chúng ném vào một cái nhà lao. Thế nhưng ở tại đây, Vương Lâm lại phát hiện dòng nước này linh lực rất nồng đậm. Chính vì thế, anh ấy đã liền tiến hành hấp thu. Tuy nhiên, vì phong ấn vẫn còn, Vương Lâm cũng chỉ hấp thu được lượng rất ít mà thôi. Mặc dù vậy, như thế đã là quá đủ. Ngay khi tên thủ lĩnh của đám thổ phỉ đi tới, cũng là lúc Vương Lâm tỉnh táo lại. Sau đó, anh ấy liền vận lực phóng ra một bàn tay bóp nát gã kia và đoạt lại túi trữ vật. Còn một chút linh lực cuối cùng, anh ấy liền thả văn thú ra. Tới đây, văn thú nhìn chủ nhân trọng thương, nó tức giận liền đồ sát toàn bộ cái doanh trại của đám thổ phỉ này. Cuối cùng giữ lại vài tên, Vương Lâm liền tiến hành tra khảo bọn chúng. Làm xong, anh ấy liền bắt bọn chúng đào cái giếng ở tại nhà lao lên. Đến khi đào đến tận cùng, Vương Lâm liền cùng văn thú đi tới đó và bắt đầu tiến hành thổ nạp, hấp thu linh khí khôi phục sức lực. Và chỉ sau vài tháng, vết thương trên người Vương Lâm rốt cuộc đã khôi phục hoàn toàn. Tuy nhiên, phong ấn thì vẫn chưa được phá giải. Cũng vì vậy lần này, tu vi của Vương Lâm mới chỉ ở ngưng khí kỳ tầng 2 mà thôi. Và để bản thân khôi phục nhanh hơn, Vương Lâm quyết định tìm hiểu về dòng nước ở tại cái giếng này. Đi sâu xuống dòng nước đến tận cùng, Vương Lâm mới phát hiện ở đó có một cái trận đồ, xung quanh là 3 viên cực phẩm linh thạch, ở giữa có một bộ hài cốt. Nhìn nó, Vương Lâm cảm thấy không ổn, quay đầu rời đi. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc ấy, cuộn tranh từ trong túi trữ vật của Vương Lâm đột nhiên lao ra. Sau đó, nó cùng bộ hài cốt như cộng hưởng với nhau. Cuối cùng, toàn bộ mọi thứ đều bị cuộn tranh hút hết, bộ hài cốt cũng tiêu tan. Tới đây, cuộn tranh kia cũng liền khép lại. Ngay lập tức, Vương Lâm mở nó ra thì phát hiện cuộn tranh bây giờ đã lóe lên một chút ánh sáng. Mang theo rất nhiều nghi hoặc, Vương Lâm cũng liền tiến tới tra hỏi đám thổ phỉ. Tuy nhiên, đám người này cũng chỉ biết một ít thông tin mà thôi. Cuối cùng, Vương Lâm vẫn quyết định phải hồi phục thân thể trước. Rất nhanh, mang ra cực phẩm linh thạch, anh ấy liền tiến hành thổ nạp. Vài tháng nữa lại qua đi, Vương Lâm rốt cuộc cũng đạt tới ngưng khí kỳ tầng 6. Tới đây, Vương Lâm quyết định đột phá. Ngay lập tức dồn toàn bộ linh lực lại, sau đó anh ấy bắt đầu trùng kích phong ấn bên trong cơ thể mình. Giờ khắc đó, mặc dù rất đau đớn, thế nhưng Vương Lâm vẫn cố gắng chịu đựng. Thế nhưng anh ấy vẫn chưa thành công dễ dàng như vậy. Cuối cùng, Vương Lâm quyết định nuốt chửng tiên ngọc, dùng nó tấn công phong ấn kia. Thế nhưng, cơ thể Vương Lâm lại không chịu được. Nhất thời, trên mặt anh ấy bắt đầu xuất hiện từng vết rạn nứt. Tuy nhiên, cũng vì sự mạnh mẽ của tiên ngọc, rốt cuộc phong ấn cũng bị vỡ ra một chút. Tới đây, linh lực cũng chảy được vào sâu trong cơ thể. Cuối cùng, tu vi cũng khôi phục lại được trúc cơ sơ kỳ. Rất nhanh, cưỡi văn thú, Vương Lâm liền rời khỏi sơn trại. Mục tiêu tiếp theo của anh ấy chính là đi tới Luyện Hồn Tông và gia nhập môn phái này. Thế nhưng khi tới nơi, đột nhiên lại có một vị lão giả đi tới nói Vương Lâm biết lần thu nạp đệ tử của môn phái này đã hết. Tuy nhiên, vì để có thể tìm một nơi tu luyện, Vương Lâm liền mang ra một thanh phi kiếm loại xịn để mua chuộc lão. Và ngay lập tức, lão giả kia cũng liền đồng ý. Tiếp theo, lão mang theo Vương Lâm đi tới gặp một người đồng môn. Nói vài lời, lão liền rời đi. Còn người kia, ông liền hỏi tên tuổi của Vương Lâm. Sau đó, bắt Vương Lâm giao ra 2 khối linh thạch, lão liền cho anh ấy một cái sơn động để tu luyện. Thế nhưng cũng vào lúc ấy, Lưỡng Mi thông qua ngọc giản đã phát hiện ra Vương Lâm đang ở Luyện Hồn Tông. Ngay lập tức, cô ta liền đi tới đó. Tiếp theo, duyên nợ giữa hai người ở đây cũng bắt đầu. Và liệu rằng giữa hai người sẽ còn chuyện gì xảy ra nhỉ? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!